phải cái này là hai cái đi hả? Con đi học sao? Con đi học sao? Con đi học sao? Mình đi vô đúng không? Vô học sáng. Nhưng mà giờ con học buổi sáng. Con đi học buổi sáng rồi chiều về rồi đi. Con đi học buổi sáng rồi chiều về rồi đi. Hả? Đi chưa? Đi lên cho anh. Gạo